có đứa em tới chơi, đang suy nghĩ không biết nên làm món gì đã nói cho đặc biệt, cầu kỳ chút. Thì chợt nhớ ra là nó rất thích ăn đùi gà và nấm kim châm. Thế là mình quyết định làm món nấm đùi gà chay bằng nấm kim châm, ăn lại miệng mà nhìn lại hấp dẫn nữa. Phải đi ngâm thêm một chút tàu hũ ki thôi. Tàu hũ ki là nguyên liệu không bắt buộc, có thể dùng tàu hũ ki tươi hoặc khô. Nếu nó là khô thì chúng ta ngâm nước cho mềm ra là được. Tiếp theo thái nấm kim châm thành từng lát, đem ngâm vào nước muối khoảng 5 đến 10 phút. Cắt khéo sao cho nấm ít bị tách ra nhất nhé. Giờ thì rửa sạch rồi vớt nấm ra. Dùng một chiếc khăn để thấm khô bớt nước hoặc để nấm cho ráo nước. Để tạo ra miếng đùi gà dai và dính, mình sẽ sử dụng bột năng. Các bạn có thể thay thế bằng phô mai nhé. Nếu không phải là tín đồ của nấm kim châm thì các bạn hãy thử với nấm đùi gà. Nấm đùi gà có thể thái sợi hoặc lát mỏng và nhỏ. Rồi thấm bột năng vào hai mặt của nấm và xếp chúng vào nồi hấp lên trong khoảng 10 đến 15 phút là xong. Tùy theo nồi nhé. Nấm đã chín, bột năng đã chuyển màu trắng trong và kết dính các sợi nấm lại rồi. Lấy ra thôi, dính quá khó lấy ghê. Nguyên liệu như vậy thì làm sao mà trông giống cái đùi gà được nhỉ? Theo mình nhé, chúng ta sẽ chuẩn bị nguyên liệu để gói thành chiếc đùi gà nha. Nấm đã hấp, tàu hũ ki, củ sả làm sạch cắt lấy phần gốc, bột chiên giòn khô, bột chiên giòn pha với nước cho sệt, bột chiên xù và nguyên liệu không thể thiếu là bánh tráng. Mình sẽ dùng loại bánh tráng bình thường nó rất là cứng, nhưng khi nhúng vào nước nó sẽ mềm, dai và dính nha. Ở đây mình dùng bánh tráng của Safoco, siêu thị bán rất nhiều. Lấy nấm kim châm và bột củ sả, đặt lên một miếng tàu hũ ki, cuốn lại. Rồi lấy bánh tráng đã nhúng vào nước tiếp tục bọc ở bên ngoài như thế này. Trông khá giống đùi gà rồi phải không nào? Lần lượt tẩm chiếc đùi gà này qua bột chiên giòn khô, tới hỗn hợp bột chiên giòn đã pha với nước, rồi tới bột chiên xù. Vậy là được một chiếc đùi gà rồi này. Cũng ok đấy chứ nhỉ? Tiếp thôi. Tèn ten, một chiếc đùi gà đầy ự nha. Chiên chúng lên và thưởng thức thôi. Nhìn như này thôi đã hấp dẫn lắm rồi. Nhưng chiên đồ lại không phải là sở trường của mình. Nhỡ cháy mất đĩa đùi gà thì tiếc hùi hụi. Phải nhờ ngay anh chồng mình thôi. Hi hi, vậy là có đĩa đùi gà ngon đãi khách rồi. Các bạn cũng thử làm nhé. Chúc các bạn ngon miệng.